Việt Nguyễn mến chào anh chị em và các bạn. Trứng gà sau khi mình chế biến món ăn xong á, thì cái phần vỏ này đa phần anh chị em mình sẽ vứt đi. Nhưng mà mình đừng có vứt đi, rất là phí. Hôm nay Việt Nguyễn sẽ tận dụng nó và sẽ giúp cho mình không bao giờ phải tốn tiền để đi chợ nữa. Nếu anh chị em mình thấy thích thì cùng Việt Nguyễn thực hiện cách làm. Để cho nó nhanh á, thì mình cứ cho vô cối xay sinh tố nè, mình xay nhuyễn luôn. Còn nếu như anh chị em mình không có cối xay á, thì mình có thể cho nó vào một cái bao cát rồi mình sẽ đập nhuyễn nó ra. Anh chị em mình xem cái nội dung và những cái công dụng từ cái vỏ trứng cộng với Coca-Cola. Kể từ bây giờ, mình sẽ không bao giờ vứt bỏ cái vỏ trứng nữa, vì nó sẽ giúp cho mình tiết kiệm rất là nhiều tiền. Vỏ trứng gà sau khi mình xay nhuyễn ra, thì bây giờ mình sẽ cho nó qua một cái thau. Nếu cái số lượng nó nhiều như vậy á, thì mình sẽ chia ra làm hai. Ở đây, Việt Nguyễn sẽ chia nó ra làm hai, vì có hai mục đích để sử dụng. Còn nếu như nó ít á, thì mình cứ cho nó vô một cái thau luôn. Còn không thì mình cứ cất lại để sử dụng cho lần sau. Tiếp theo là mình sẽ sử dụng Coca-Cola. Mình sẽ cho vô đây khoảng chừng 200ml thôi. Còn nếu như cái số lượng vỏ trứng nó nhiều, giống như nãy mình cho vô hết á, thì mình sẽ sử dụng khoảng 500ml. Mình xay cái vỏ trứng trong cái cối xay sinh tố này á, nó cũng sẽ giúp cho cái lưỡi dao của cái cối xay á sẽ rất là bén. Vỏ trứng với Coca-Cola, anh chị em mình có thể ngâm 1-2 hôm rồi mình sử dụng, hoặc là mình có thể sử dụng ngay được liền luôn. Nên mình có để sử dụng lâu dài á, thì nó cũng không sao hết. Cái vỏ trứng gà hồi nãy mình không có ngâm Coca-Cola đó. Bây giờ mình sẽ bón nó vô trong cái chậu rau diếp cá này. Do là cái chậu rau diếp cá nó dày đặc như vậy, nên mình bón không cái vỏ trứng á, để nó sẽ tiếp xúc với bề mặt đất nhiều hơn. Bây giờ mình sẽ lấy cái ngón tay nè, mình phủi phủi xuống một cái là những cái vỏ trứng á, nó rớt xuống hết dưới đất luôn. Cái chậu rau diếp cá này Việt Nguyễn hái mới có mấy hôm thôi, mà bây giờ lá nó lên nè, dày đặc luôn. Mình lấy cái cây á, mình khều khều để cho cái vỏ trứng nó tiếp xúc hết với đất luôn. Nó sẽ giúp cho cái gốc của diếp cá hấp thụ dinh dưỡng rất là nhanh. Nó còn rất là nhiều loại rau, mình chỉ cần bón vô mấy hôm thôi là mình sẽ thu hoạch tiếp. Cái vỏ trứng mà mình đã trộn với Coca-Cola đó, thì bây giờ mình sẽ bón vô cái gốc hành. Mình nhớ là múc luôn cả cái vỏ trứng nữa với cái nước Coca luôn. Mình cho vô cái phần gốc hành này. Cái chậu hành này Việt Nguyễn trồng mới có chừng 15 ngày thôi, mà bây giờ nè, lá nó phúng lên quá chừng luôn. Cái bụi rất là to. Chỉ cần bón vỏ trứng gà cộng với Coca-Cola thôi là mình sẽ không tốn một đồng nào để đi chợ nữa. Bụi hành trồng mới có 15 ngày thôi mà rất là tươi tốt. Cái chậu này là cái dây dưa hấu mà nó cũng sắp sửa thu hoạch rồi. Nhưng mà mình cũng bón vô thêm miếng nữa để cho nó hấp thụ dinh dưỡng tiếp. Mình cho cái vỏ trứng vô rồi á, thì mình nhớ xới đất nó lên. Mình làm cái cách này đất nó sẽ rất là tơi xốp. Dây dưa hấu có trái nè, Việt Nguyễn trồng ở trong chậu á nha, mà nhìn nó to rồi, thấy dễ cưng không? Nhìn trái dưa hấu thấy mê luôn á. Tất cả mình sử dụng những cái phân bón tự làm hết, không có mua phân bón ở bên ngoài. Tiếp đến là cái rau muống bán thủy canh. Mình cũng lấy cái vỏ trứng gà cộng với Coca-Cola đó, mình tưới vô. Mấy cái chậu rau muống bán thi canh này á, thì mình trồng cũng mới có mười mấy ngày thôi. Bây giờ nó cũng rất là cao, nhưng mà nó ốm á, do mình để trong mát nó không có ánh nắng. Nó không có được mập mạp nhiều lắm. Khi mình bón cái vỏ trứng cộng Coca-Cola này vô á,
thì vài hôm là cái thân của rau muống nó sẽ mọc mạp. Mình trồng rau bán thủy canh như vậy nó không có chiếm diện tích đất, mà trong gia đình lúc nào cũng có rau sạch để dùng. Nếu cô chú, anh chị mình yêu thích cách trồng rau bán thủy canh này thì Việt Nguyễn sẽ chia sẻ video nè. Mấy cái bụi hành hẹ sau khi mình cắt mình sử dụng rồi thì anh chị mình lấy cái nước Coca-Cola cộng với vỏ trứng này nè, mình tưới vô. Có mấy cái bụi hẹ thôi mà Việt Nguyễn thu hoạch suốt khoảng chừng 10 ngày đến 12 ngày là mình có thể nấu một nồi canh hẹ được rồi. Mình tưới vô xong thì mình cũng xới cái phần đất lên luôn. Mình làm cái thao tác này thì khoảng chừng 10 ngày hoặc là 12 ngày thì mình sẽ thu hoạch tiếp tục những cái lứa hẹ sau. Bằng chứng là Việt Nguyễn trồng cái bụi hẹ này 5-6 tháng rồi mà đến nay vẫn cứ thu hoạch thôi. Mình thấy không có rụi cái bụi nào hết. Bây giờ mình sẽ cho vào cái bình này khoảng 150ml nước Coca-Cola. Tiếp theo thì anh chị mình cũng cho vô cái bình này khoảng 150ml nước lọc. Tức là cái tỷ lệ của nó 1:1 cứ 150ml nước Coca-Cola thì mình sẽ cho vô là 150ml nước lọc. Bây giờ mình sẽ lấy cái nước Coca-Cola pha loãng này mình tưới vô trong cái rau diếp cá. Mình tưới cái Coca-Cola vào trong cái rau diếp cá này chỉ sau một đêm thôi, những cái chồi non và lá đó nó dựng lên luôn. Anh chị mình có thể thử và kết quả như thế nào thì nhớ cho Việt Nguyễn biết cho nha, bằng cách là bình luận bên dưới video. Mấy cái bụi hẹ sau khi mình thu hoạch xong anh chị mình tưới cái nước Coca-Cola cộng với vỏ trứng nè. Bây giờ nó được 14 ngày rồi. Lúc này những cái lá đó, nó rất là cao. Bây giờ thì mình có thể thu hoạch tiếp nữa rồi. Như đây mình cắt ra chứ nấu được nồi canh rất là nhiều. Chỉ đơn giản từ vỏ trứng gà và nước Coca-Cola dường như là mình sẽ bỏ đi. Nhưng mình biết tận dụng nó thì mình không phải tốn tiền để đi chợ nữa. Anh chị mình thấy có hữu ích không nè? Nếu thấy hữu ích thì nhớ cho Việt Nguyễn biết cho nha, bằng cách là bình luận bên dưới video. Còn video hôm nay Việt Nguyễn chia sẻ đến đây cũng tạm kết thúc. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn ở video kỳ tới. Cắt cái mớ hẹ này xong, mình sẽ vô nấu nồi canh hẹ và đậu hũ tươi rất là thơm ngon và bổ dưỡng.